Chào mừng các bạn đến với podcast Arrival trên kênh Hoteler Việt Nam. Trong chương trình hôm nay chúng ta có một vị khách rất đặc biệt, đấy là bạn Lê Ngọc Lân, là một trong người Việt Nam đầu tiên làm tại khách sạn Metropole Hà Nội trong những đầu năm 90. Lân là người nhận được rất nhiều giải thưởng trong nước và quốc tế. Chào Lân. Em chào anh. Cảm giác của Lân hôm nay quay lại Metropole như thế nào? Nó thực sự là bồi hồi, nó cảm giác như là mình quay lại ngôi nhà cũ. Đặc biệt nữa lại gặp được những cái người mà mình mến mộ, mình có cái sự yêu mến, gặp lại những cái người đồng nghiệp thế hệ sau, các bạn trẻ bây giờ. Nó cũng rất là khó để mà diễn tả cái cảm xúc, nhưng mà thực sự là giống như là mình quay lại một cái ngôi nhà mà mình đã gắn bó rất là nhiều năm, và mình đi xa nhưng mà quay lại thì vẫn được nhận cái sự chào đón, cảm thấy có thể nói là dùng từ hạnh phúc được, là cảm giác Thế là rất vui rồi đúng không? Đúng rồi. Nhưng anh nghĩ rằng đầu tiên em có thể chia sẻ với khán giả một chút thông tin về bản thân em, cũng như là giai đoạn đầu tiên em đã làm ở Metropole. Cũng không biết là bắt đầu từ đâu. Em thì có background học trường Đại học Ngoại ngữ, và em có một cái văn bằng 2 là học trung cấp du lịch giai đoạn trước năm 90. Cũng trải qua một số vị trí công việc ở một số dự án khác nhau, và lần đầu tiên được bước chân vào cái khách sạn này là ngày 11 tháng 2 năm 1992. Và vì nó là cái ngày đối với em là rất là đặc biệt trong cuộc đời, cho nên là không quên được. Nó làm cái mốc mà luôn luôn nhớ. Sau đó thì 10 năm gắn bó với cả cái nơi chốn này, cái khách sạn này, mà coi như một cái ngôi nhà hay là một cái trường đại học cuộc đời thứ hai. Thì tới năm 2001 là em bắt đầu rời Hà Nội vào khách sạn Sofitel Plaza Sài Gòn, lúc đó là cùng trong hệ thống của Accor vận hành quản lý. Accor. Gắn bó với cả khách sạn đó được 5 năm. Thì tới năm 2005 là lần đầu tiên bước chân, tức là chạm đến cái mốc mà các đầu bếp là chuyên nghiệp là luôn luôn muốn phấn đấu. Gọi là đỉnh giới đúng không? Tức là được nhận vị trí là bếp trưởng của khách sạn Sofitel Plaza Hà Nội. Ở khách sạn Sofitel Plaza Hà Nội được 1 năm rưỡi thì được nhận một cái nhiệm vụ nó cũng khá là thách thức, mang tính thử thách rất là nhiều. Được điều chuyển vào trong Phú Quốc để khai trương khách sạn Grand Mercure La Veranda ở trong Phú Quốc. Cái giai đoạn đó thì Phú Quốc năm 2006 là mọi cái về hạ tầng, về những cái hỗ trợ, về điều kiện để kinh doanh, tất cả mọi thứ đều khó. Logistics hay là vận chuyển hành khách tới với cả đảo cũng rất là khó. Thì tuy cái thời gian ở đó cũng ngắn, cũng chỉ 1 năm thôi, nhưng mà cũng có rất là nhiều cái cảm xúc đối với cả Phú Quốc. Tiếp đó là đến 2007 thì lần đầu tiên bước chân ra nước ngoài, tức là cũng năm 2007 cũng coi như là chạm đến một cái mốc mới, bởi tới năm 2007 thì ở Việt Nam cũng chưa có các đồng nghiệp nào mà ra nước ngoài làm bếp trưởng ở khách sạn 5 sao ở nước ngoài. Dự án đó em sang làm là ở thành phố Vũ Hán, là cũng là một khách sạn 5 sao. Sau 2 năm ở... Cho anh hỏi khách sạn 5 sao ấy tên là gì? Vẫn trong chuỗi của Accor, tên là Novotel, Novotel Xin Hoa Vũ Hán. Và thời điểm đó thì duy nhất trên thế giới có một khách sạn Novotel đạt cái rate là 5 sao. Và chính vì lý do đó thì em mới sang bên đó, em nhận việc ở đó. Ở Trung Quốc được 2 năm thì tới 2009 thì em sang Đài Loan. Sang bên Đài Loan thì nhận một cái thử thách còn cao hơn nữa. Tức là ngoài việc là làm bếp trưởng thì lại là làm setup, làm grand opening cho một cái khách sạn từ đầu.
và cũng chưa có một người bếp trưởng, những cái người đồng nghiệp nào mà nhận những cái nhiệm vụ đó. Và để nhận được cái nhiệm vụ đó thì nó cũng qua những cái khá là cạnh tranh, tức là em phỏng vấn và em phải chứng minh được cái năng lực của mình với hai cái đối thủ rất là nặng ký, một bếp trưởng là đến từ Ý và một bếp trưởng đến từ Pháp. Và khách sạn đó là khách sạn flagship, tức là mang tính biểu tượng về hợp tác giữa Accor và China Airlines, vì nó là khách sạn đầu tiên của Accor ở bán đảo ở quốc đảo Đài Loan, nên là Accor đặt rất là nhiều cái kỳ vọng. China Airlines cũng là một cái tập đoàn toàn cầu, thương hiệu lớn, và họ đặt rất là nhiều cái kỳ vọng vào cái sự tỏa sáng của cái khách sạn đó. Ở Đài Loan được 1 năm thì em tiếp tục di chuyển sang Singapore. Thời điểm đó thì có 2 năm là em rời tập đoàn Accor và gia nhập chuỗi vận hành khách sạn là Harris Hospitality của Singapore. 2 năm ở Singapore cũng set up khách sạn The Club Hotel ở khu Chinatown, đường An Sang. Sau 2 năm ở Singapore thì cái sân ga cuối cùng mà em đi đến là khách sạn Sofitel 4 Bay Chongqing, là ở thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc. Cũng là một khách sạn 5 sao và size khá là lớn, hơn 400 phòng với cả quy mô F&B là phục vụ hơn 2.000 người. Khách sạn cũng khá là lớn. Và sau cùng thì 2 năm tiếp đó là kết thúc thành công cái nhiệm vụ ở khách sạn đó, thì em dừng cái công việc là làm đầu bếp, vì mong muốn là tìm một cái sự cân bằng giữa cái công việc với cả cái gia đình. Trong suốt quãng thời gian mà đi theo nghề bếp thì gia đình có nhiều cái sự ủng hộ và cũng mang tính là hy sinh để cho em có cái sự thành công đó. Và tính từ tháng 8 năm 2016 cho đến hiện tại thì tuy là không làm lĩnh vực chuyên môn nhưng em lại rất là gắn bó với cả cái công việc của các bạn đang thực hiện công việc chuyên môn. Tức là em chuyển sang làm tư vấn thiết kế hệ thống bếp và hệ thống giặt cho tất cả các khách sạn 5 sao trong nước và quốc tế. Và đến ngày hôm nay ở cái vị trí mới, em có rất là nhiều cái cơ hội để mà làm quen với cả nhiều cộng sự, nhiều đồng nghiệp, làm quen với rất là nhiều chủ đầu tư và làm quen với rất là nhiều đại diện của các cái tập đoàn khác. Trước đây thì em chỉ biết có 2 tập đoàn là Accor và Harris Hospitality. Thì cái công việc mới lại cho em những cái trải nghiệm mới và những cái mối quan hệ mới, những cái kiến thức mới, là làm việc với cả Marriott, làm việc với Hyatt, làm việc với Radisson, làm việc với cả tập đoàn rất là có danh tiếng của Việt Nam đi đầu trong lĩnh vực là H&K Hospitality, rồi các tập đoàn khác nữa. Và hiện tại thì em cũng rất là tự hào khi em là tư vấn thiết kế bếp đầu tiên ở Việt Nam là ký được hợp đồng tư vấn thiết kế dự án ở nước ngoài, và được tập đoàn Minor Avani của Thái Lan là giới thiệu cho chủ đầu tư ở nước ngoài. Gần đây thì em đang làm 3 hợp đồng ở nước ngoài, trong đó là có một dự án 5 sao ở thủ đô Vientiane Chăn, một dự án boutique hotel cũng diện 5 sao ở Phnom Penh, và một dự án rất là có tiếng tăm ở quốc đảo Maldives, trên đảo Vabin Faru. Chúc mừng em. Vận hành bởi Banyan Tree. Đây là cái bài tiểu sử, tóm tắt tiểu sử khá là buồn tẻ, nhưng mà chứa đựng trong đó thì nó cũng có những chút rất là nhiều cảm xúc. Anh nghĩ chẳng buồn tẻ chút nào cả mà nó rất thú vị. Chỉ có điều là anh thấy một phần nào đấy hơi tiếc là Việt Nam mình khi mà em rẽ sang một hướng mới là mất đi một bếp trưởng rất tài năng ở Việt Nam. Nhưng ngược lại thì anh cũng nghĩ rằng nó có một cái hay là em vẫn
đem những kiến thức của mình để hỗ trợ giúp đỡ mọi người trong việc set up bếp và hệ thống giật lài. Mình quay lại về Metropole, những giai đoạn đầu tiên em đã làm. Em có thể chia sẻ mọi người một chút những giai đoạn ban đầu nó có thuận lợi không, khó khăn vất vả như thế nào để mọi người có thể biết được. 10 năm ở Metropole mà để kể lại câu chuyện 10 năm trong một cái quãng chia sẻ ngắn ngủi thì cũng rất là khó. Tuy nhiên là em như ở nước ngoài người ta hay nói về cái gọi là cái biết ơn. Tức là với em thấy cái quãng thời gian mà ở khách sạn Metropole ấy là nó là một cái sự trân trọng. Em rất là trân trọng cái quãng thời gian đó. Ở đây trong nghề của em ấy thì có thể nói là ngoài cái việc là đổ mồ hôi thì mất công sức thì em đổ cả máu nữa, bởi vì trong bếp thì không thể tránh được những cái tai nạn. Nghe kinh lý chứ nhỉ? Thực sự là đổ mồ hôi, đổ công sức và đổ máu. Nhưng mà Metropole là một cái nơi mà em nghĩ là một người bước ra thì có 3 người khác muốn vào. Nó là một cái môi trường đào tạo về con người rất là tốt, và có những cái mà em thấy cái khó khăn thì như người ta vẫn nói là lửa thử vàng, gian nan thử sức thôi. Mình chấp nhận cuộc chơi thì mình chơi, và mình xác định được rất là rõ cái đích của mình đến ấy, thì mình sẽ phấn đấu, mình sẽ cống hiến, mình sẽ làm mọi cái có thể để mà đi cái con đường mà mình đã định hướng. Thì ở khách sạn Metropole, ngoài những cái danh tiếng của khách sạn mà đã được xây dựng từ rất là lâu, thì team làm việc cho khách sạn Metropole ấy, và cũng như là lãnh đạo quản lý của khách sạn, tất cả những cái thế hệ tổng quản lý cho đến bếp trưởng cũ của khách sạn hay là giám đốc F&B đều là những cái người mà được tuyển lựa rất là kỹ, và cái sân chơi nó mở cho tất cả mọi người. Bước chân vào khách sạn Metropole ấy, thì mình không có gọi là sử dụng những cái cách nào đó, tiếng Anh mình gọi là gimmick hay là tricky, tức là mình không thể mua được, mình không thể mua được cái sự tôn trọng, mình không thể mua được cái vị trí, mà mình chỉ có cái cách là mình tự bản thân hoàn thiện, phát triển và được người tôn trọng, và mình phải cam kết, đánh giá cao mình. mình phải có cái sự cam kết. Thì em nghĩ là khán giả mọi người sẽ quan tâm đến em là giai đoạn đầu tiên em mới bắt đầu vào làm việc thì em có khó khăn gì không, em có thể chia sẻ với mọi người là em đã vượt qua như thế nào. Có thể có những người sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhưng có thể em là tài năng bẩm sinh thì không khó khăn gì cả, cũng là một cách. Mình cứ chia sẻ với mọi người. Đối với em ấy thì rất là xin lỗi mọi người đang theo dõi chương trình. Có nhiều từ mà em cũng bí khi mà mình dùng từ tiếng Việt, mà mặc dù em không thích nói kiểu pha từ, nhưng mà em nghĩ là cái này là tất cả là do cái mindset, tức là do cái tư duy, cái cách nhìn nhận vấn đề. Đúng rồi, cái cách nhìn nhận vấn đề của mình. Đối với em ấy thì nếu mà một cái ngày nào mà không có cái việc gì nó xảy ra, mình không phải ứng phó, mình không phải giải quyết một cái vấn đề, thì mình thấy cái ngày đó rất là buồn tẻ. Và em luôn khắt khe với chính mình. Em luôn luôn là tìm cách để mà đạt được cái kết quả mà ít ra là mình phải thỏa mãn với cả chính mình đã. Và nhưng mình nghe cái đấy anh vẫn không được thuyết phục lắm, là bởi vì em là một trong những người mà được promote, được thăng tiến rất nhanh, là làm trợ lý cho bếp trưởng của khách sạn Metropole đời đầu. Bí quyết là cái gì, hoặc là em có thể bật mí cho các bạn cũng muốn theo cái nghề này.
chăm chỉ, chịu khó, đam mê hay gì nữa? Có rất là nhiều cái mà em cũng có những cái mà em nghĩ là nó đã hình thành trong em, gọi là giống như một cái cách thức mà em xử lý cái công việc. Đấy là cái sự chủ động. Đối với em thì cái việc chủ động nó rất là quan trọng. Chủ động nó không, tức là mình đừng, em luôn luôn là xác định là mình nhìn trước cái vấn đề và mình đón nhận cái vấn đề, và mình đã nghĩ trước các cái việc, cái cách thức để mà mình giải quyết vấn đề. Cái chủ động mà em đang nói đến nó cũng không gọi là hào nhoáng hàn lâm, hay là nó cũng phải gọi là khuôn mẫu gì nó to lớn đâu. Lấy đơn cử một cái ví dụ là như này. Khi thời điểm đó thì những cái người bếp trưởng đầu tiên của khách sạn thì đều là từ Pháp qua. Cái việc giao tiếp, mặc dù em có cái khả năng giao tiếp khá là tốt về tiếng Anh. Thực ra phải nói như này, em là một trong những các bếp trưởng người Việt Nam mà giao tiếp tiếng Anh vô cùng tốt. Em có thể làm việc với người nước ngoài, giao tiếp với các khách hàng một cách rất là thuần thục, thông thạo, và đấy là anh rất ấn tượng với em ngay từ cái giai đoạn đầu tiên, và mình cũng thầm nghĩ là sao bạn này giao tiếp tiếng giỏi thế, nhưng mới phát hiện ra hôm nay rằng là hóa ra là bạn Lân này ngày xưa học ngoại ngữ ra. Nhưng mà những cái đó thì bản chất là nó chỉ là cái công cụ, cái phương tiện thôi. Tức là mình phải vận dụng được nó. Em vẫn đang nói về cái sự đối với em một trong những cái yếu tố mà hỗ trợ để em đạt được những cái kết quả trong công việc thì nó là cái sự chủ động. Thì em đang lấy những cái ví dụ rất là nhỏ, chẳng hạn như mặc dù là có cái sự giao tiếp về ngoại ngữ là tốt, nhưng mà anh cũng biết các cái người đầu bếp từ Pháp ấy, thì họ cũng như mình thôi, họ không phải là người nói tiếng Anh. Họ sẽ nói tiếng Pháp. Đúng rồi. Họ cũng nói tiếng Anh, nhưng mà ở cái mức mà có thể gọi là intermediate, tức là giao tiếp được thôi. Và mình nói tiếng Anh với một người nói tiếng Pháp, và mình không, trong cái giọng nói của mình, trong cái âm điệu của mình, nó không phải là mọi thứ nó hoàn hảo. Và đặc biệt là trong chuyên môn thì nó có rất là nhiều cái thuật ngữ, và những cái thuật ngữ đấy thì nó lại là bắt nguồn từ gốc từ tiếng Pháp, và nó trở thành từ quốc tế hóa. Thế cho nên là dù là giao tiếp có sự thuận lợi hơn những cái người đồng nghiệp khác, nhưng mà vẫn cần cái sự chủ động. Và cái sự chủ động đấy đối với em là như thế này. Em thấy anh bếp trưởng là chuẩn bị ra món thì em chạy đi luôn, em bê một loạt các đĩa ra. Có cái đĩa hình tròn, có đĩa hình vuông, có đĩa hình oval, và em hỏi ông ấy là ông ấy muốn sử dụng cái nào. Chứ em không chờ ông ấy bảo mày đi lấy cho tao một cái đĩa, 2 cái đĩa. Em thấy ông ấy cầm con dao thì em chạy đi em lấy cái thớt. Cái cách mà em làm nó giống như một cái đội bóng thôi. Chứ không thể nào một đội bóng bây giờ là hậu vệ nghĩ truyền bóng lên đây rồi bảo tiền vệ là mày chạy lên đó thì tao ban bóng cho mày. Cái đấy thì nó không phải là chủ động. Cái hỏi nhỏ này, bạn Lân có đá bóng không? Có đá, thời đi học phổ thông thì có đá, và có một lần bị khá là sốc, tức là bị sút một phát thẳng vào mặt và bị ngất đi. Sau đấy là bỏ, là không. Thế cái việc thứ hai ấy là em không có ngại việc. Ngoài cái sự chủ động thì em luôn luôn là, bây giờ thì mình có thể tự tin để mình nói là thời điểm đó là mình cống hiến, nhưng mà lúc đó thì trong đầu em, trong tư tưởng thì nó không có cái khái niệm cống hiến. Tức là em làm việc nó rất là say mê. Thông thường thì làm việc ở đây thì cũng chia ca. Chia ca thì giống như các bạn khác thì có thể đi làm là đúng giờ vào ca, không có ai chê trách các bạn ấy cả. 2 giờ chiều là nhận ca chiều, 5 giờ sáng là nhận ca sáng. Nhưng mà chẳng hạn như em làm chiều ấy, 2 giờ nhận ca thì em đến từ 10 giờ, 11 giờ rồi, và em cứ ở trong bếp. Ai giao việc gì em cũng làm, việc gì em cũng nhận, em không có khước từ việc gì cả. Đúng rồi. Thì đấy là những cái cách thức mà em, bởi vì thời điểm đó khi mà em vào thì có một số
người quản lý ở vị trí vừa và nhỏ cấp trung ấy, tức là dưới bếp trưởng thì còn những cái người trưởng ca, bếp phó là người Việt, thì các anh chị đó là cũng có thời gian làm rất là lâu ở trong nghề, có người từ nước ngoài về và họ cũng rất là có cái kinh nghiệm. Mình là người đi sau, cơ hội thì nó mở, không phân biệt là có quan hệ thân thích, có người chống đỡ hay là không có đặt vấn đề là tuổi tác, kinh nghiệm trong nghề. Cơ hội là có cho mình, chỉ có là mình có tìm cách mình nắm lấy nó không. Thì ngoài cái sự chủ động thì em có cái gọi là cái sự cam kết, cái sự cống hiến, tức là em sẵn sàng làm những cái việc đó và em thấy nó vui, làm hết mình. đúng rồi. Đó. Yêu công việc, đam mê. Sau cùng thì ngoài những cái mà gọi là nỗ lực từ bản thân, từ cá nhân em, thì em cũng đến ngày hôm nay là sau 30 mấy năm làm trong nghề, thì em cũng rất là biết ơn những cái người mà người ta gọi là mentor, tức là những cái người mà cho mình những cái định hướng sau này, nó đúng rồi. Em có một cái câu chuyện mà em đã chia sẻ không biết bao nhiêu người rồi, không biết bao nhiêu nhân viên của em rồi, và đến bây giờ khi em chuyển sang một cái công việc mới thì em vẫn chia sẻ lại cái câu chuyện cũ. Cái câu chuyện nó là như này. Thời điểm đó anh bếp trưởng cũ của em là tên là Claude Photus, người Pháp. Đến năm 1994, 22 tuổi, rất là trẻ, em rất là trẻ, anh ấy thì lớn tuổi. Và tức là sau 2 năm làm việc với anh ấy thì anh ấy muốn là cho em một cái cơ hội, đề bạt em lên làm trợ lý cho anh ấy. Ở khách sạn thì chức danh gọi là assistant manager. Quá nhanh đúng không? 22 tuổi. Quá nhanh và quá nguy hiểm. 22 tuổi và được đứng ở trên đội ngũ là 80 người. Và trong đó có những cái người mà tuổi đời thì người ta gấp đôi mình, tức là người ta đáng tuổi cha, tuổi chú mình. Tuổi nghề họ cũng nhiều hơn mình rất là nhiều. Thì không phải là dễ, bởi vì ở Việt Nam thì đâu đó cái việc mà tôn trọng về những người cao tuổi hơn, đúng rồi, những người có kinh nghiệm hơn, những cái người có gọi là lớp tiền bối, thì mình mà có những cái mà nó mang tính là cái gì nó cũng có cái ngưỡng của nó, và mình đi qua cái ngưỡng đấy nó rất là khó, nó là vô hình, nhưng mà mình biết gọi là biết cách để mà cân bằng với nó thì mình có thể làm được. Thì cái câu chuyện mà em chia sẻ là khi mà anh bếp trưởng đó anh đặt vấn đề với em, anh ấy hỏi là tao thấy là mày là có cái năng lực để mà phát triển, nó sẽ rất là tốt cho cái công ty, cho cái khách sạn, thì tao muốn dành cho mày cái cơ hội để mà làm trợ lý của tao. Bởi vì trước đó thì anh ấy có một người bếp phó là người Pháp, là trợ lý của anh ấy là người Pháp, thì tao sẵn sàng là đề bạt cho mày, nhưng mà tao có 3 điều kiện cho mày. 3 điều kiện và tao cho mày suy nghĩ trong 3 ngày. Nếu mà mày cam kết là mày làm được thì tao sẽ cho mày cái cơ hội. Em dùng từ mày tao bởi vì trong tiếng Anh thì nó không có. Đấy là mình nói thông dụng, đúng rồi, dễ nghe. Đúng rồi. Thì vẫn là sếp, vẫn là đúng rồi, nó là như thế. Thế thì là 3 cái điều kiện của anh ấy nghe thì rất là đơn giản. Điều kiện thứ nhất ấy là anh ấy nói là như này, tức là để mà mày làm sếp ấy mày không bao giờ được ốm. Quả này hơi khó. Không bao giờ được ốm. Mày giống như cái đầu tàu, mày mà mệt mỏi, mày mà đuối về tinh thần, mày mà yếu về cái gọi là
diện mạo bên Thể ngoài chất. thôi, thì là cả những cái người đi sau mày người ta cũng sẽ như là yếu theo. Thì đấy là cái điều kiện thứ nhất. Và anh ấy nói này, mày phải luôn luôn là có cái sự cam kết. Khi mày ốm ấy, mà mày vẫn gắng sức để mày đi làm thì người ta sẽ rất là dành cho mày cái sự tôn trọng. Đấy là điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai thì anh ấy nói là là để mà làm sếp ấy thì mày phải rất là thẳng, mày không thể nào như con rắn được. Đấy là cái hình ảnh anh ấy minh họa, anh ấy dùng từ snake, tức là mọi thứ nó phải rất là rõ ràng, rất là thẳng thắn, rất là và ấy. Và cái điều kiện thứ ba, anh ấy nói cái điều kiện cuối cùng là làm sếp thì không có bạn thân. Đấy là ba cái điều kiện mà anh ấy cho em suy nghĩ. Và sau 3 ngày suy nghĩ, nói chuyện với cả gia đình, nói chuyện với cả bà xã, thì em đến em nói với anh ấy là tôi làm được và tôi xin nhận cái thử thách. Nhưng mà trung thực để mà nói là để tính từ cái thời điểm mà em chấp nhận cái thử thách anh ấy đưa ra cho đến cái thời điểm mà em thấy tự tin là em đã làm tròn những cái điều kiện mà anh ấy yêu cầu, nó cũng mất 2 năm. Nó mất 2 năm. Mọi cái nó không dễ dàng một chút nào cả. Nó mất sức, nó mất tinh thần, có rất nhiều lúc stress. Thực sự là nhiều lúc về là về gia đình mà ăn bát cơm mà nước mắt nó rơi ấy. Mặc dù là ở trong bếp thì mình không thể hiện những cái đó. Đặc biệt nhất là hai cái điều kiện đầu tiên là không bao giờ được ốm, làm dễ dàng, thẳng thắn, thì nó là con người của em. Cái đấy thì em không thể diễn được. Nhất là với những cái người nước ngoài ấy, như em nói, thời điểm những cái năm 90 lương người ta là vài ngàn đô, lương của mình chỉ có 100 đô. Mình đâu có cái điều kiện gì để mà mình mua chức hay là mình mua những cái cái ưu ái riêng người ta dành cho mình, thì nó không thể nào. Và mình chỉ có cái cách là mình chứng minh, mình không phụ cái tin tưởng của người ta. Thì hai cái điều kiện đầu thì em làm khá là dễ, nhưng cái điều kiện thứ ba không dễ, rất là khó. Tức là làm sếp thì không có bạn thân. Tại mình là người Việt Nam. Đúng rồi. Người Việt Nam thì thường hay Đúng rồi. về tình cảm. Chính xác. Đấy là những cái mà khó khăn. Thì cái câu chuyện ngày hôm nay một lần nữa là nhắc đến tên của cái người đã cho em cái cơ hội, em rất là trân trọng. Thì nó là một cái, thực sự nó là một cái khúc rẽ trong công việc, trong cuộc đời, trong cái sự nghiệp em. Và nó làm cho em gọi là già dặn chín chắn từ rất là sớm. Chỉ có 3 cái điểm rất là đơn giản đấy thôi, và khi làm được, khi đạt được ấy, thì nó cho mình một cái tâm thế, một cái tinh thần nó rất là có thể nói là chịu đựng được rất là nhiều cái áp lực ở trong công việc. Cho nên đối với em, khi mà nhìn thấy những cái nơi nào khó người ta ngại thì em lại khoái đâm đầu vào. Bởi vì là khi mà cái khó người ta không làm được, mình quyết tâm mình làm được thì cái kết quả nó sẽ ngọt ngào hơn. Cái đấy là hiển nhiên thôi, no pain no gain. Anh nghĩ là 3 cái điều kiện mà anh Photos đưa cho em đấy, nó cũng là một cái rất tốt cho các bạn đang theo dõi trong chương trình này, những ai muốn đi theo cái nghề làm bếp, đúng không? Đặc biệt làm các khách sạn 5 sao. Quay lại nữa, Metropole là một trong những khách sạn huyền thoại mà nơi đón rất nhiều các nguyên thủ quốc gia, các nhân vật nổi tiếng, các minh tinh màn bạc. Ở đây anh nghĩ là nó cũng rất có nhiều áp lực, đúng không? Và em có thể chia sẻ áp lực của em như thế nào, và em có thể kể cho mọi người rằng em đã phục vụ một trong các nhân vật đó ra sao? Lại quay lại cái câu chuyện áp lực thì nói thật là anh nghĩ là áp lực làm việc trong team là một chuyện,
Đúng Nhưng rồi. tại vì các khách của Metropole là khách phải gọi là rất là xịn sò, đỉnh luôn, cho nên cái đòi hỏi của khách nó cũng sẽ hoàn toàn khác với các khách sạn 5 sao bình thường khác. Thì đây cũng lại là một áp lực hoàn toàn khác nữa, đúng không? Bản thân em nghĩ là này là tất cả những cái người ở cùng cái độ tuổi, cùng cái thế hệ của em bước chân vào cái khách sạn này, cái tổ hợp này đã là một cái áp lực lớn. Mà nhất lại bước chân vào trong bếp nữa thì áp lực phải nói là hoảng loạn luôn ấy. Không dễ một chút nào cả. Bởi vì trong bếp anh biết rồi, bếp ở đâu cũng vậy thôi. Bếp là một cái nơi mà môi trường làm việc rất là áp lực. Nó phải kết hợp rất là nhiều cái sự chuẩn bị, kết hợp rất là nhiều cái sự tương tác. Một cái tổ chức phải nói là rất là chặt chẽ, rất là máy móc, rất là robotic để ra được một cái kết quả. Và cái kết quả thì nhiều khi nó rất là nhỏ thôi, nhưng mà ra cái kết quả nhỏ đấy thì nó là một cái gần như là giống như một anh lính mà đi ra trận rồi. Tức là mọi cái sự chuẩn bị và cuối cùng là một phát bóp cò thôi. Nó rất là ngắn ngủi, cái kết quả nó rất là ngắn ngủi, nhưng mà để có cái kết quả là một cái sự sắp xếp chuẩn bị, phối hợp nó rất là nhiều. Và chính vì thế cho nên ông bếp nào cũng nóng tính cả. Đây là sự thực. Và cũng mong là các bạn ngoài cái chuyên môn này, ngoài cái công việc liên quan đến bếp, có thể là những cái người là bạn đời của những cái ông chồng mà đứng ở trong bếp hay là gì đấy, mà về mà thấy chồng mà nhiều khi có nóng nảy thì cũng có cái sự chia sẻ và thông cảm. Cái nghề nó tạo ra con người như vậy, cái môi trường nó như vậy, thì áp lực nó luôn có. Nhưng mà một lần nữa thì em cái tinh thần của em luôn lựa chọn, tức là cái áp lực nó cho mình cái sự trưởng thành, nó cho mình cái sự cứng rắn hơn. Chứ còn mình, bởi vì là như này, em không biết cái này thì em nghe ở đâu, em nói ở đâu, nhớ ở đâu, nhưng mà nó ngấm vào trong đầu em rất là lâu rồi. Đối với cả tất cả những cái việc nó xảy ra trong cuộc sống ấy, cái gì nó cũng là áp lực. Nhiều khi là mở mắt ra đã là áp lực, buổi sáng ra là có người uể oải không mở được mắt ra, đúng không? Mở mắt ra đó đã là một cái áp lực. Có người là muốn thôi chùm chăn ngủ tiếp. Nhưng mà em thì xác định mở mắt ra thì mình còn thấy mọi thứ nó vận động, mình thấy cuộc sống. Còn nếu mà mình chọn cho mình cái cách dễ dàng, thôi nhắm mắt lại ngủ thêm tí nữa, thì mình sẽ không có những cái mà mình hướng đến, mình không đạt được. Anh thì nghĩ ngược lại một chút, em không bị áp lực là mình sẽ phải dậy sớm mở mắt ra, mà mình áp lực là làm sao để mình làm cái món ăn này tốt hơn, hoàn thiện hơn, khách hài lòng hơn, đúng không? Cái đấy thì là đúng ạ. Bởi vì em trong gia đình em trước đây ấy, thì em cũng có một chút gọi là có thể gọi là nền tảng gia đình mà liên quan đến cái công việc. Trước đây thì là chị gái của em thì cũng là đầu bếp ở bên ngoại giao đoàn, và anh rể thì cũng là đầu bếp. Anh rể là làm ở khách sạn Metropole, nhưng mà tiền Metropole, tức là trước đây nó là khách sạn Thống Nhất. Anh ruột em thì cũng là đầu bếp, và anh ruột thì làm trên gọi là tàu biển, tức là tàu vận tải chứ không phải tàu du lịch, không phải du thuyền. Thì ít nhất là trong gia đình em trước đây là có 3 người làm cái ngành này, cho nên là nó có một cái sự ảnh hưởng từ phía gia đình. Và thêm nữa thì bà nội em là một cái người đầu bếp mà rất là khéo. Ở trong gia đình em những cái món ăn mà bà nội nấu, sau này thì Việt Nam mới hay có cái thuật ngữ là cơm mẹ nấu hay là gì đấy, còn đúng là bà nội em ngày xưa là nấu ăn rất là ngon, rất là khéo. Thì với cái sự ảnh hưởng từ gia đình, với cái tình cảm của em mà dành cho cái công việc, thì em luôn nỗ lực với cái sự chấp nhận cái thách thức, chấp nhận cái áp lực, thì em được lựa chọn và phục vụ. Nếu mà nói về các cái nhân vật mà có tiếng tăm đã từng sử dụng dịch vụ ở khách sạn Metropole, như là tổng thống François Mitterrand của Pháp là 2 lần rồi, Jacques Chirac, đúng rồi, Jacques Chirac,
Anh nghĩ có một số các nhân vật nổi nhiều tiếng mà em mọi người biết. vua và hoàng hậu của Hà Lan là em phục vụ ở bên nhà hát lớn, rồi những cái yếu nhân mà siêu siêu VIP là tổng thống Bill Clinton, tổng thống George Bush chứ không phải George Bush con, tổng thống Nga Vladimir Putin, là tất cả những cái người đó thì em là người Chuẩn bị và phục vụ là phục vụ. các bữa ăn cho họ. Và cái ngày trong tất cả những cái yếu nhân đó mà em đã được phục vụ thì với tổng thống Bill Clinton, nó là một cái câu chuyện em tự hào để mà chia sẻ. Là thời điểm đó em có vấn đề về, nó không phải là về sức khỏe nhưng mà nó có liên quan đến bàn chân, tức là em phải qua một cái tiểu phẫu cả hai bàn chân. Chắc do đứng nhiều quá. Đúng, anh nói đúng, chính xác là thế. Tức là bàn chân nó có những cái nó gọi là bị sừng ấy. Cho nên là phải tiểu phẫu và phải dùng laser để cắt nó đi và băng bó cả hai bàn chân. Thì khi thời điểm mà và cái việc tiểu phẫu nó xảy ra trước hôm mà Ông Bill Clinton, và em đã được lựa chọn để phục vụ cho đoàn của Bill Clinton sang thì có 100 người, thì trong đó thì có gia đình Bill Clinton gồm có tổng thống, vợ tổng thống và con gái của tổng thống, rất vinh dự. là 3 người trong gia đình. Thì là em là người trực tiếp phải làm, và số những cái người thành viên trong đoàn còn lại là 97 người thì là các cái đồng nghiệp của em và sẽ chịu trách nhiệm. Mà tên của em thì đã được gửi qua cho các cái bộ phận mà gọi là sàng lọc của bên ngoại giao, của bên phía Việt Nam, của bên Mỹ rồi, cho nên là không thay đổi được. Và vì thế cho nên là cho dù là có vấn đề về vừa mới qua cái việc tiểu đây phẫu, chính là không được ốm đấy. Đấy là không được ốm, thì em vẫn phải đến để làm việc, vì đến lúc đó là không được phép thay, không được phép thay, trừ em nghĩ là trừ khi là mình có đột tử thì buộc phải thay, nhưng mà họ không chấp nhận. Tức là với tổng Clinton là tổng thống của thế giới rồi, và họ không chấp nhận một cái sai sót nào cả. Họ mình không có cơ hội để mà sai sót. Thì ngày hôm đó thì em vẫn đến làm bình thường, và em bắt đầu làm việc từ 4 giờ sáng, bởi vì làm đồ ăn cho tổng thống và cho vợ con gái của tổng thống. Không được làm một cái cây tăm hay là một cái rau gia vị, không được vo gạo, không được làm cái gì trước cả. Toàn bộ là phải làm tất cả là từ đầu. 4 giờ sáng thì em đứng ở bên bếp của nhà hàng Spice Garden. Một ekip là có 2 người, trong đó thì có một anh vệ sĩ da đen, cao lắm, cao cũng ngửa lên là có khi là rơi cả mũ. Anh đó thì là có súng ở bên cạnh. Và một người nữa là bác sĩ, anh ấy có mặc áo blue của bác sĩ, và anh ấy đeo một cái túi gọi là các cái loại thuốc thử độc. Thì mọi cái công việc mà em thực hiện đều phải diễn ra trước 4 cái con mắt quan sát của 2 người đó, không dùng camera, không dùng một cái phương tiện cả, mà giám sát. Tức là mình đứng ở đây thì có 2 người hai bên, thay vì là 2 người đó là hỗ trợ cho mình thì 2 người đó là soi mình, gây áp lực luôn. Một ông là chụp nội soi cắt lớp, một ông là giám sát, và lại còn có súng. Cái đấy là cũng cái tâm gọi là cái tâm lý nó rất là nặng. Và em làm việc từ 4 giờ sáng, họ cũng bắt đầu làm việc với em từ 4 giờ sáng. Có những cái công việc mà bản thân là em có chiều cao hạn chế, cho nên cái bàn thao tác thì nó cao này, có những cái nồi nó cao ấy, thì em làm nó không thuận tiện, thì em đặt xuống dưới đất để làm, để thao tác. Họ không đồng ý. Vệ sinh Ngoài vấn đề vệ sinh ra thì nó hạn chế cái sự kiểm soát của họ. Mọi thứ là phải làm ở trên mặt bàn. Từ 4 giờ sáng đến 2 giờ chiều thì cái kíp giám sát là họ được nghỉ, mà họ thay kíp khác và vẫn
Nhưng mà mình thì vẫn cứ phải làm, mình không được nghỉ. mình không được nghỉ, và vẫn theo một cái nguyên tắc giám sát như vậy cho đến 7 giờ tối là ra phục vụ cho tổng thống. Thì cái việc mà em ấn tượng nhất là như này, những cái việc mà trước giờ là em cứ tưởng là nó chỉ xảy ra ở trong truyền thuyết hay là trong gì đó thôi. Những cái câu chuyện mà từ đời nhà Tống, nhà Hán ở bên Tàu, thì em lại thấy em được chứng kiến. Tức cái người bác sĩ ấy, là ngoài cái việc là tất cả những cái vật dụng mà cho tổng thống ấy, thì họ có những cái gọi là những cái thuốc thử, những cái giấy họ chỉ dán nó lên, họ biết là cái độ sạch rồi là cái độ an toàn là nó ok. Thì mọi món ăn mà em ra đĩa, ra tô, ra bát để phục vụ cho tổng thống thì người bác sĩ là sẽ ăn một miếng trước. Anh tưởng là em sẽ phải ăn trước. đấy là cái mà em rất là khâm phục. Tức là người ta, mình có thể nói vui là tổng thống là người ăn đồ thừa, nhưng mà ở một cái khía cạnh mà nó mang tính là tôn sùng, thì ngay cả ở Mỹ, một cái nước mà nổi tiếng về dân chủ, thì những cái mà mang tính là quân chủ như vua chúa như ở nước Trung Quốc ngày xưa gì đấy là người ta vẫn đấy, tức là người ta có thể hy sinh khi làm nhiệm vụ để bảo vệ tổng thống. Có anh lính thì lúc nào cũng bên trong thì có áo giáp không thì không biết, mà chắc là có súng thì lúc nào cũng ở bên cạnh. Thì người bác sĩ, người đảm bảo về cái sự an toàn của tổng thống là có thể, nếu như mà có những cái gọi là thuốc độc hay là gì đấy mà lẫn lộn vào món ăn, có nhiều cái cách để mà làm, thì người ta sẽ là cái người mà hình nhân thế mạng cho tổng thống. Thì cái đấy là em rất là khâm phục, và đấy là một cái áp lực, gọi là siêu áp lực đối với cả em trong cái công việc. Em vẫn còn nhớ là thời điểm đó bạn Hằng là một nhân viên phục vụ gọi là best của the best ở khách sạn Metropole thời điểm đó, và bạn ý bạn Hằng thì là biên chế ở nhà hàng Le Bollier, và bạn ấy được chỉ định là người phục vụ tổng thống, mang đồ ăn từ trong bếp ra, từ chỗ em làm ra để phục vụ tổng thống. Thì sát đến giờ ra, bạn ấy bị run và bạn ấy không làm được nữa. Là ngay lúc đó thì là team phục vụ của Metropole là đổi bạn Tùng. Bạn Tùng là gọi là banquet manager của... Anh vẫn nhớ Tùng đấy. Dạ, vẫn còn nhớ. Cái sự việc nó vừa là áp lực, nhưng mà nó là một cái câu chuyện mà không ai quên đâu. Những ai mà từng tham gia vào cái công việc đó thì mình cũng hiểu được cái áp lực đấy, đó. nó áp lực nó là em nhớ mà bạn Hằng thì thực sự là nhân viên phục vụ tốt nhất, mà tinh ý nhất, và làm khi khách sạn mà đã tuyển ra những cái bạn đó là các bạn đó đều gọi là ưu tú rồi, mà bạn ấy là nữ, cho nên là cuối cùng là bạn ấy áp lực, bạn ấy không thực hiện được cái phục vụ cho tổng thống. Thì một trong những cái mà anh gợi câu chuyện thì nói về áp lực, thì đấy là những cái áp lực và những cái người mà em đã từng phục vụ mà để lại ấn tượng rất là nhiều. Còn những người khác như là Thủ tướng Lý Quang Diệu, hay là hội nghị APEC, lúc đó hội nghị APEC là ở Việt Nam, rồi là hội nghị các nước nói tiếng Pháp, thì cũng rất là nhiều không thể nhớ được hết, là những cái người. Dạ đúng rồi. 97, dạ đúng. Dạ. Đón tiếp 7 nguyên thủ quốc gia cơ mà. Dạ. Áp lực rất lớn. Thì làm đó. Thì với em cái trường hợp mà phục vụ tổng thống Bill Clinton là nó là cái mà mình rất là hãnh diện, là mình đã qua được nó, mình đã qua nó một cách thành công, để ngày hôm nay là mình kể lại cái câu chuyện. Bởi vì khi em đứng làm việc với sự giám sát của một vệ sĩ và một bác sĩ bên cạnh, toàn bộ anh em cộng sự khác ở trong bếp là không được đến gần, không ai được đưa cho em một cái gì cả, không được quay phim chụp hình, không làm cái gì cả. Này, nên cho anh hỏi nhỏ một chút này. Thế lúc đấy em phục vụ là món ăn Âu hay món ăn Á, và tổng thống Bill Clinton thì thích ăn cái gì và thích món gì nhất? Cái này thì nó là cái cam kết bảo mật và em không thể chia sẻ. Nhưng mà bây giờ vẫn có thể nói được là ăn đồ Âu hay đồ Á chứ? Đồ Âu. Đồ Âu. Và
Cái mà em có thể chia sẻ là như này, là chúng ta cứ tưởng là vua chúa hay là yếu nhân siêu VIP thì họ có những cái đòi hỏi và nó cũng rất là superior, nhưng mà thực tế thì họ lại rất là gần, họ không hề có những cái ấy, và họ có cái tinh thần khác biệt, họ cái tư duy khác biệt, họ có cái trí tuệ khác biệt, nhưng mà cái nhu cầu của họ thì lại rất là giản dị. Thế lại quay lại việc phục vụ các nguyên thủ quốc gia hoặc các nhân vật nổi tiếng như thế thì em có lời khuyên gì cho các bạn làm trong ngành bếp nếu họ cũng sẽ phải phục vụ các nguyên thủ quốc gia như vậy, các nhân vật coi là xịn sò như thế, khuyên cái gì? Cái này là chia sẻ trên góc độ cá nhân của em. Như em vừa nói, chúng ta cứ nghĩ là những cái người mà yếu nhân, những cái người đặc biệt quan trọng vậy, họ có cái sự đòi hỏi nó cũng rất là quan trọng. Thì thực ra là họ rất là gần gũi, họ rất là, cái nhu cầu của họ rất gần như không khác biệt. Mà cái mà mình cần làm tốt cho họ ấy, và cái mà đối với em, một số bạn làm bếp họ chưa hiểu được cái nghĩa của từ fine dining. Họ luôn luôn cho rằng fine dining ấy là những cái sự nó rất là công phu, nó rất là hiếm, nó rất là mắc tiền, nó rất là hảo hạng. Thì cái đấy đối với em nó lại không đúng trong cái trường hợp mà em đã có cái kinh nghiệm. Cái phục vụ cho những yếu nhân hay đối với em là tất cả những cái người khách hàng của em thôi, thì em hiểu được đúng cái nghĩa của cái fine dining, nghĩa là một cái sự tôn trọng tuyệt đối cho mọi cái vấn đề liên quan. Em phải lựa chọn cái thực phẩm mà cái độ, ví dụ cái độ tươi của nó chẳng hạn, tức là sẽ không, nếu nó là số 2 thì không có cái gì so sánh với nó và lên là số 1 được. Cái độ tươi của cái thực phẩm, cái cách mình chế biến, từ cái việc là cắt thái thôi. Em cắt ra một cái hạt cà rốt, cái size đó là gọi là 50mm, thì mọi cái hạt cà rốt sau ấy, là nó cũng phải như thế. Cái phương pháp chế biến, nếu như em đã tính toán qua cái kinh nghiệm 10 năm của mình, em tính toán là cái cà rốt này mình luộc trong cái lượng nước sôi này, không phải là khi anh nấu 1 kg cà rốt trong 2 lít nước sôi, mà khi anh nấu 1 kg cà rốt trong 10 lít nước sôi, cái chất lượng, cái vị của nó sẽ khác nhau. Bởi vì cái thời gian mà bù nhiệt, khi anh cho cà rốt, một cái lượng lớn cà rốt vào, đây em nói lấy ví dụ là cà rốt thôi, còn rất là nhiều cái khác. 1 kg cà rốt bỏ vào 2 lít nước sôi thì nhiệt nó sẽ bị mất đi, và cái thời gian bù nhiệt của nó sẽ rất là lâu. Nhưng nếu anh nấu 1 kg cà rốt trong 10 lít nước sôi thì khi anh thả vào cái thời gian bù nhiệt của nó lại rất là nhanh, vì nó không bị mất quá nhiều nhiệt ra ngấm vào trong cái cà rốt. Thì từ cái việc là lựa tuyển cái nguyên vật liệu nó cũng phải rất là fine, nó phải rất là hoàn hảo, cho đến cái phương pháp chế biến, phương pháp sơ chế rất là hoàn hảo. Công thức của em nó không có gì là bí mật cả. Em nấu 1 kg cà rốt trong 10 lít nước với 100 g muối là em tuân thủ nó một cách máy móc như là phòng thí nghiệm, và trong thời gian là 2 phút. Thì mình phải tôn trọng tất cả những cái đó. Một cái miếng cá, một cái miếng thịt mình lựa chọn, mình đương nhiên là trong cái con cá thì nó có nhiều phần, thì mình lựa chọn cái phần mà nó fine nhất, nó quality nhất, nó chất lượng nhất. Thì cái việc cắt thái nó, độ dày nó như nào, nó cũng là cái mà mình phải tôn trọng. Cái thời gian mình chiên, mình nấu, mình hầm, mình hấp, mình tôn trọng nó. Thì cái đĩa thức ăn mình muốn ra, mình có một món ăn mà rất là đạt đến cái độ mình có thể coi là tự tin là hoàn hảo rồi. Như một cái đĩa thức ăn ra mà nó nguội, một cái đĩa nó nguội, thì nó sẽ kéo tụt bao nhiêu cái nỗ lực của mình xuống. Nó sẽ, khách hàng của mình là sẽ nhận cái đĩa ăn nó
nó không đạt cái perfect, nó không đạt đến cái điểm tuyệt đối. Thế cho nên là từ cái khâu đầu vào cho đến khâu đầu ra cho đến khâu kết thúc hoàn thiện thì mình phải rất là tôn trọng nó, tôn trọng cái đó. Thì từng bước một mình làm nó rất là fine, nó rất là kỹ, thì cái sản phẩm cuối cùng nó mới gọi là chất lượng. Nó không phải là một cái nguyên liệu cao cấp, nó không phải là một cái thời gian 5 năm, 10 năm để mà ủ gia vị hay là nguyên liệu để mà chuẩn bị cho cái đó. Những cái đó là những cái rất là cần, nhưng mà mình phải đi suốt cả một cái quá trình từ vào cho đến ra cuối cùng, mọi thứ nó đều có cái tác động đến cái sản phẩm cuối cùng của mình. Anh thì có một thói quen là khi mời bạn về ăn cơm đấy, hoặc là dùng bữa trong khách sạn, khi mời khách đến thì đồ ăn mang ra, bao giờ anh cũng giục mọi người ăn đi. Đúng rồi. Tại vì bếp người ta đang làm công sức, người ta bỏ ra nó nóng, ăn nó sáng ngon, suốt. chứ tại mình nói chuyện rồi nó đâu có ngon nữa, đúng không? Anh có một cái kinh nghiệm về ẩm thực nó rất là sáng suốt, thực sự là như thế. Em nhiều năm trong nghề thì em nhận ra một cái việc là như là bên nhà Phật thì người ta nói, tức là khai sáng là nó phải đến từ bên trong chứ thực ra nó không phải từ bên ngoài. Đó, tức là bên nhà Phật người ta hay nói cái từ ngộ, tức là đến một cái lúc nào đó giác ngộ. Thì bản thân trong cái nghề của em ấy, đến một cái thời điểm em mới ngộ ra được, em ngộ ra được về cái gọi là cái nguyên lý của cái công việc của em ấy, nguyên tắc. Tức là đối với em nấu đồ ăn ra là để ăn, em đặt cái tiêu chí đó lên đầu tiên, chứ không phải để ngắm, không phải để nghe cái tên món ăn. Rất là nhiều người sử dụng những cái gọi là cái phương pháp để hỗ trợ tạo ra một cái món ăn trình bày đẹp, tạo ra một cái tên gọi nó rất là hoa mỹ để nó tăng thêm cái sự gọi là cổ vũ cho cái sản phẩm của mình. Nhưng em thì em luôn lựa chọn cái tiêu chí đầu tiên là nấu đồ ăn ra là để ăn. Và em hay nói với cả nhân viên của mình ấy, là các bạn cứ làm sao mà cái đĩa đồ ăn, cái bát đồ ăn mà sau khi quay trở lại mà nó sạch sẽ, không phải rửa nữa, thì đấy là các bạn thành công, hơn mọi lời khen, hơn mọi cái chứng nhận và chứng chỉ. Và em cứ nói các bạn ý là coi như là các bạn nấu ăn cho người khiếm thị, cái người khiếm thị và thậm chí là khiếm thính nữa. Cái người khiếm thị người ta ăn bằng cái cách hầu hết là mò mẫm, bởi vì họ có cái không thuận lợi, có cái khó khăn, thì người ta ăn có thể là người ta bốc một miếng, người ta ăn, người ta thấy ngon, người ta bốc một miếng nữa người ta ăn, và thấy ngon thì người ta lại ăn hết. Bây giờ người ta ăn một miếng, what is this? Thế là mình thất bại hoàn toàn. Cái công sức của mình làm món nó rất là hào nhoáng, rất là rồng phượng, rất là công phu. Cái tên món ăn mình tạo ra nó rất là hay, nhưng mà cuối cùng cái sản phẩm của mình lại không hướng đến cái mà người khách của mình muốn nhận được, thì cái nỗ lực của mình bỏ ra nó sẽ uổng phí. Đấy là những cái mà và đến cái thời điểm mà em ngộ ra được như vậy thì em đạt được rất là nhiều cái mà đi sau nó. Năm 2000 là em vẫn còn làm ở khách sạn Metropole, thì khi đó Accor tổ chức một cái cuộc thi quốc tế cho tất cả các khách sạn trong tập đoàn. Lúc đó là cũng đâu đó là hơn 1.000 khách sạn tham gia rồi, thì cả khu vực châu Á thì có mỗi em. Lúc đấy có Sofitel ở Bangkok, rồi có Novotel hay là Mercure lúc đấy là toàn là Pullman với Sofitel thi với nhau thôi ở các nước. Là lúc đấy tổ chức bên Pháp mà đúng không? Thi vòng loại thì là ở các nước, ở khu vực, thì khu vực châu Á thì chỉ có duy nhất là em là đạt giải, và em là vào vòng chung kết ở Pháp.
Thì cuối năm 2000 thì em sang bên Pháp là top 12. Sang bên Pháp thì em không được giải, gọi là chưa được giải, tức là chỉ vào top 12 thôi, tức là 12 đầu bếp từ các châu lục khác nhau là vào chung kết. Chỉ được cái trophy, chỉ được cái kỷ niệm chương thôi, là nằm trong top 12. Nhưng mà sau cái giải đó thì em lần lượt là đến Anh nhớ là em được nhận rất nhiều nhiều. giải thưởng trong nước và quốc tế, huy chương vàng. Đến 2004 thì em có tham gia vào một cái giải do Hiệp hội Phát triển Nông nghiệp và Thịt của Úc tổ chức ở Việt Nam, thì cũng toàn bộ các đầu bếp từ khách sạn 5 sao. Thì năm 2004 thì em đạt huy chương vàng đầu tiên. Đến 2005 thì em sang bên Úc, tham gia cuộc thi quốc tế là 16 nước châu Á Thái Bình Dương, có cả Dubai, có cả New Zealand, có cả Úc, có cả Thái Lan, có cả Hồng Kông, rất là nhiều cái đối thủ nặng ký. khá là nặng. Thì và cái thi thì cũng là thi là nấu các cái món ăn mà chủ đề là thịt bò Úc. Thì giải chung cuộc thì là em được giải nhì, nhưng giải gọi là cá nhân thì em lại có 2 huy chương vàng, trong khi đội của Úc là huy chương bạc thôi. Và cái đấy là em thấy nó rất là vui. Nó vui ở cái việc là như này là các bạn đầu bếp người Úc ấy, họ ăn thịt bò Úc từ trong bụng mẹ. Mẹ các bạn ấy ăn rồi truyền qua bạn ấy ngấm vào máu từ nhỏ rồi. Văn hóa của bạn ấy ở đó, thực phẩm từ ở đó, tất cả những cái gì quen thuộc là nó đều là cái lợi thế của các bạn ấy. Nhưng mình cướp được giải từ các bạn ấy một cách tự hào. Nó là một cái niềm vui. Và hôm đó là trong ban tổ chức ấy, thì họ tìm được một cái người sinh viên thực tập viên, người Việt Nam, bạn ấy là nữ. Bạn ấy gọi là dẫn đoàn và kết nối với cả ban tổ chức, đưa ra các cái chương trình mà bên em phải theo. Thì khi mà bạn ấy thấy là lần thứ 2 Việt Nam mình được lên nhận giải là bạn ấy khóc rất là nhiều. Và và bạn ấy nói là bạn ấy rất là tự hào. Bạn đó thì bây giờ vẫn còn định cư ở bên Úc, thì lâu lâu tụi em vẫn có liên hệ với nhau. Sau đó thì một lần nữa thì em sang, cái thời điểm em sang bên Trung Quốc lần cuối là năm 2014 đến 2016, thì em tham gia một cái giải của thành phố Trùng Khánh, do báo Sina, một cái tờ báo có tiếng ở Trùng Khánh đứng ra tổ chức. Tên cái giải là Sina Activity, về chuyên mục ẩm thực, và cũng mời toàn bộ đầu bếp của khách sạn 5 sao, như là Kempinski, Intercontinental, rồi Hilton, rồi Hyatt, rồi Marriott. Thì em cũng vẫn đứng ở trên cái vị trí số 1. Cái câu chuyện này thì anh hay rất kể với mọi người, bởi em cũng là niềm tự hào của những người đã làm Metropole và niềm tự hào của những người Việt Nam. Anh hay kể câu chuyện này với mọi người là đấy, các khách sạn 5 sao thương hiệu lớn nhất, đỉnh nhất trên thế giới, và Lân vẫn là người được nhận giải thưởng cao nhất trong tất cả những người đấy. Cũng là đỉnh của chóp đúng không? Không, với em là như này, là em chỉ nỗ lực tất cả những cái có thể, và em thấy rất là vui với những cái mà em nhận được, nhưng em không coi đấy là một cái để cho mình bằng lòng. Bởi vì mình bằng lòng với nó ấy, thì mình sẽ mất đi những cái động lực, những cái khát khao, hay là những cái của mình. Và trong công việc chuyên môn, hay là ở trong cái môi trường nghề ấy, thì luôn luôn với em thì là cây này cao thì có cây khác cao hơn thôi. Mình không thể nào là siêu sao được. Và nhất là đối với em ấy, là
em đã em đã học được từ cái người bếp trưởng sau, cái người bếp trưởng sau của anh Photus mà trong đầu cuộc trò chuyện em đề cập đến là anh Didier Cocklu. Anh ấy cũng là một người mà gắn bó tên tuổi sự nghiệp của anh ấy với cả cái khách sạn Metropole này. Thì cũng là một người mentor nữa của em, một người gọi là dẫn dắt cái tinh thần. Thì đối với cả anh ấy cũng truyền cho em được một cái định hướng, nó rất là giúp ích cho em về sau này, là em không bao giờ đặt mình vào cái tư duy, cái tinh thần hay là cái sự hưởng thụ mình là sao, mà em luôn phát triển các cái bạn đi cùng với mình, tìm cái cơ hội, gây ra những cái áp lực cho các bạn ý để các bạn ý có cái cơ hội mình, và mình đứng ở phía sau như một cái người huấn luyện viên. Team của mình là những ngôi sao thì mình khỏe, đầu tiên là xác định là như thế, mình đỡ phải làm anh. Chứ còn anh mà có cái tinh thần, em không lựa chọn như thế. Anh mà có cái tinh thần thỏa mãn, anh mà có cái tinh thần sao ấy, anh dễ bị đào thải lắm. Nhưng mà những cái mà mình cho đi, những cái mà mình mang lại cho những cái người khác thì mình sẽ lại nhận được rất nhiều. Nhận rất là nhiều. Rất là nhiều năm rồi, là những cái ngày như là 20 tháng 11 ấy, em không phải là thầy giáo, nhưng mà những cái anh em mà bây giờ đã lên thành những cái vị trí, các bạn ấy là sếp người thép Iron Man, hay là Master Chef, hay là bếp trưởng của khách sạn 5 sao, người ta lại gửi cho em những cái tin nhắn, những cái hình ảnh thiệp, người ta cảm ơn em vì những cái mà em đã đồng hành cùng với họ, chia sẻ với cả họ, áp lực với họ để họ có được cái ghi nhận như bây giờ, thì họ lại coi em như một người thầy. Họ lấy cái ngày 20 tháng 11 để gửi lời cảm ơn em, thì đấy đối với em là một cái quà tặng nó vô giá, mình không mua được. Rất là đáng giá đúng không? Dạ. Nhưng anh muốn em chia sẻ với mọi người theo dõi chương trình này một cái hơi khác một chút. Đấy là em là một bếp trưởng đã rất thành công, rất tài năng, nhưng sau đấy em lại rẽ sang một bước khác. Lý do tại sao, và em có thể nói qua một chút được không? Lý do này thì em đã đề cập từ mấy phút đầu khi mà anh em mình nói chuyện ấy. Cái nghề của bản thân là khi em tham gia vào làm việc cho các cái dự án mà thuộc dạng chuỗi, nó là một cái môi trường đầy áp lực. Và cái áp lực ở đây là như này: em đã lên cái vị trí là cao nhất ở trong bếp, nhưng người ta không cho em một cái sự thỏa hiệp, người ta không cho em một cái sự gọi là tận hưởng. 2 năm, 3 năm là người ta đẩy em đi một chỗ khác. Đẩy em đi một chỗ khác mục đích là gì? Đầu tiên là người ta cũng biết rồi, anh có giỏi đến mấy thì anh cũng chỉ có vài cái món đinh, vài cái món tủ thôi. Chủ trương của tập đoàn là cần mang lại những cái gì mới cho khách hàng. Đấy là cái quyền lợi chính đáng của khách hàng. Chứ không thể nào mãi mãi mà cứ như kiểu là món này của ông Khánh, món này của ông Lân, ăn mãi thì nó cũng chán. Thì người ta đẩy mình đi chỗ khác. Nên là đâu đó là mình cũng có cảm giác là cái sell life, cái thời hạn sử dụng của mình nó rất là ngắn. 2 năm, 3 năm mình đi một chỗ khác, mình làm việc với lãnh đạo mới, với chủ đầu tư mới, với nhân viên mới, và cái áp lực đấy nó luôn luôn nối tiếp nhau như là sóng vỗ bờ. Mọi thứ khi mà mình đến đây, mình set up mọi thứ theo cái cách của mình rồi, công việc nó trơn tru rồi, mình đạt được những cái mà công ty, khách sạn là mong muốn rồi, thì người ta đẩy mình đi, người ta không cho mình cái sự tận hưởng. Mình đi qua một chỗ khác, mình lại phải chơi một cái ván mới, mình làm liên tục. Và cái thời gian mà em không sống ở Việt Nam tổng cộng thì nó cũng 11 năm.
là đi từ nước này qua nước khác, văn hóa vùng miền này khác. Có những có những thời gian, có những khoảng thời gian thì gia đình là đi cùng với em, là có vợ có con đi cùng, nhưng có rất là nhiều thời gian tức là em như là đi bộ đội. Thì cái việc mà em dành phần lớn cái thời gian, cái tuổi trẻ để cho cái công việc là công hiến cho, thì gia đình và vợ con là có cái sự chịu đựng. có thể hy sinh rất nhiều. Dạ. Thì và như em vừa mới nói, mình không thể nào mà mình cứ đứng mãi ở trên được, mình cũng chỉ ở một cái thời điểm thôi là mình ấy, và mình phải nhường cái sân chơi cho các anh em đi sau, chứ người cao quá thì cũng không đi qua được cổng làng mà. Anh có thể nói với một người ngắn gọn một chút, để thời lượng của anh em mình không có nhiều nữa, là công việc mới như thế nào, và em thấy em lựa chọn có đúng không, có thú vị không, và em có tận dụng được những cái gì mà em đã kinh nghiệm trước kia làm hay không? Em cứ nghĩ là khi mà rời nghề đầu bếp ấy, thì chắc là em chỉ chạy Grab thôi, vì em có kỹ năng lái xe khá là tốt. Đấy là một cái Anh đã được ngồi em lái nhiều nơi rồi, rất thích. Tức là kể cả công ty hiện tại em làm bây giờ thì người ta cũng nói là có mỗi em là đủ năng lực để lái xe cho giám đốc. Nhưng mà nói vui vậy, tức là khi mà em rời nghề bếp thì em cũng không biết làm gì. Nhiều người bảo tại sao không mở nhà hàng, nhưng mà cái việc mà mình là người làm nghề và cái người làm kinh doanh là hai cái công việc nó khác nhau, và mình không nghĩ là mình làm được cái món ăn ngon nghĩa là mình là chủ một cái business, chủ một cái nhà hàng thành công được. Hai cái câu chuyện này nó khác nhau rất là nhiều. Thì cái cơ duyên thì em lại đến được với một cái công ty tên công ty là công ty Hà Yến. Công ty Hà Yến là một công ty mà chuyên trong lĩnh vực tư vấn và thiết kế, cũng như là làm cung cấp lắp đặt thiết bị cho các cái khách sạn hoặc là tổ hợp mà liên quan đến ẩm thực. Và họ cũng đi vào lĩnh vực này là rất là lâu. Tới nay công ty em là được 30 năm, tức là em đang nói về chính công ty mình đang được tuyển dụng bây giờ. Thì mặc dù là cái duyên đến với em, đến với công ty từ rất là sớm cơ. Anh còn nhớ cái dự án ở trong không phải, dự án ở trong Phú Yên. Chính anh là cái người mà đẩy em xuống hố vôi. Anh đâu có đẩy. Đấy là một dự án khách sạn 5 sao. Đúng rồi. Mà cũng có rất nhiều các trải nghiệm mà, đúng không? Đúng rồi. Và cũng đấy là kinh nghiệm rất là tốt. Thì thời điểm đó là anh kết nối em tới công ty Hà Yến. Và khi đó thì công ty Hà Yến là thiết kế cho dự án đó. Và anh giới thiệu em kết nối em cho Hà Yến với vai trò là cố vấn cho bên công ty, để làm sao ra được một cái thiết kế bếp nó thật là tối ưu. Thì ngay sau cái dự án đó, nó làm cái duyên, và bên công ty Hà Yến cũng thấy là em có cái khả năng, thì họ đã mời em về từ thời điểm đó. Thời điểm đó là từ năm 2010. Nhưng mà sau rất là, và họ cũng rất là có cái sự cầu thị, tức là em chưa nhận lời ngay cái thời điểm đó, năm 2009. Thì là sau rất là nhiều cái thay đổi trong công việc ấy, thì như em nói là đến năm 2016 thì em thấy là đã đến lúc là mình cần phải dành cái sự bù đắp cho gia đình. Thì em muốn là chọn một cái công việc nào đó mà ở gần với gia đình hơn, chăm lo được cho gia đình hơn. Thì lúc đó thì em lại nghĩ đến Hà Yến. Và đấy là cái thời điểm thích hợp em tham gia vào công ty. Ở cái vị trí mới, ở cái công việc mới, em có rất là nhiều cái lợi thế. Cái lợi thế đầu tiên tức là với 22 năm mà làm việc ở trong rất là nhiều môi trường khác nhau, với rất là nhiều tiêu chuẩn vận hành khác nhau, với rất là nhiều mô hình kinh doanh khác nhau, thì em có cái nền tảng hiểu biết về cái vận hành của hệ thống bếp nó như nào. Em lại có một cái điểm thuận lợi nữa, tức là cha của em, bố của em ngày xưa thì cũng là kiến trúc. Và từ cái lúc mà em đang còn rất là bé thì em bừa bãi ở trên những cái bản vẽ của cha em.
từ nhỏ em đã đọc hiểu được về các cái bản vẽ kỹ thuật. Thế cho nên anh hiểu lý do tại sao mà em rất giỏi với AutoCAD. Thế trong người xịn sò đúng không? thế là khi đó thì là bước chân vào cái lĩnh vực mới này, như em nói trong những phút đầu, em có rất là nhiều cái cơ hội để mà em mang lại được những cái kết quả cho những cái người chủ đầu tư, cho những cái đơn vị tư vấn vận hành, những cái đơn vị vận hành quốc tế khác nhau. Thì đến thời điểm này em đang làm được tốt, không chỉ là cho khách hàng trực tiếp với mình mà còn cả cho những cái người gọi là chủ đầu tư, những cái người ở bên đơn vị vận hành. Em được đưa vào shortlist là những cái tư vấn mà có đủ năng lực, như là bên Accor là có đưa tên của em vào trong shortlist, bên Minor Albany, bên Hinton, Hyatt thì em phỏng vấn qualify cách đây 3 năm trước Covid, thì bây giờ em cũng được họ ghi tên. Chúc mừng em. Anh cảm ơn Lân rất nhiều, em đã dành thời gian đến với podcast Arrival trên kênh Hotel Việt Nam. Anh nghĩ rằng em đã chia sẻ với mọi người kinh nghiệm những cái giai đoạn làm việc rất đầy áp lực, khó khăn trong ngành bếp, nhưng nó cũng rất là thú vị và đáng tự hào. Podcast Arrival trên kênh Hotel Việt Nam sẽ còn rất nhiều các câu chuyện thú vị và đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Các bạn hãy theo dõi nhé. Cảm ơn Lâm rất nhiều. Dạ, em cảm ơn anh, cảm ơn chương trình.